Bạn nhìn miếng cơm cháy nè. Ôi, nó thấm đẫm mà nó sốt mà nó gia vị nha. Có lớp nước mắm ở trên nè, có hành, có ớt, nhưng mà ớt không bị quá cay đâu nha. Ăn rất là ngon luôn. Quá cuốn. Tại sao trên đời có một thứ mà nó ngon tới vậy? Mình mua một túi 700g như này còn được tặng một túi 300g nữa nè. Khi mà vận chuyển thì shop bọc chống sốc rất là cẩn thận nha, cho nên là cái miếng cơm cháy nó còn y nguyên rồi, nó không có bị bể quá nhiều đâu. Ok, các bạn tham khảo sản phẩm cơm cháy màn hình nha.